Một, nhẫn, nghĩa là nhẫn nại, nhẫn nhịn. Nhẫn có thể dưỡng phúc. Ai trong đời cũng sẽ gặp phải những sự tình không thuận lợi, không hài lòng. Khi ấy ta nhất định cần phải nhẫn. Từ xưa đến nay, người làm được việc lớn tất phải là người có đại khí. Người có đại khí tất phải có đại nhẫn. Nhẫn không phải là trốn tránh, chạy trốn, mà là một loại tích lũy năng lượng. Người biết nhẫn sẽ thường ít phạm sai lầm do hành động nhất thời. 2. Thiện, lương thiện. Thiện có thể sinh ra đức. Thông minh là một loại thiên phú, còn lương thiện là một sự lựa chọn. Lương thiện là loại đạo đức tốt đẹp nhất của con người. Lương thiện có lẽ không thể khiến con người đạt được tất cả mọi thứ bản thân mong muốn, nhưng sẽ giúp bạn luôn có nội tâm an định. 3. Hỷ, vui, mừng. Hỷ có thể dưỡng nhan, tức nhan sắc, vẻ đẹp, nét mặt. Tâm thái vui vẻ, khoái hoạt là bí quyết trường thọ, trẻ lâu. Con người không phải vì già mà ngừng vui đùa. Chính nhờ vui đùa đã giúp ta không già. Nụ cười là loại mỹ phẩm tuyệt diệu tạo nên vẻ đẹp của con người, là cách đơn giản và nhanh nhất để kết nối mọi người với nhau. 4. Từ, từ bi, hiền hậu. Từ có thể dưỡng tâm. Vì sao sau tuổi trung niên, có người có khuôn mặt hiền lành phúc hậu, có người lại có khuôn mặt hung dữ, tràn đầy oán khí? Đó là vì tướng do tâm sanh, tướng tùy tâm mà thay đổi. Khi tâm đẹp thì tướng mạo sẽ đẹp theo. 5. Ái. Ái nghĩa là yêu thương. Ái có thể dưỡng hành. Người trong lòng tràn đầy tình yêu thương thì nhất cử nhất động cũng tràn ngập tình yêu thương. Người trong lòng luôn so đo tính toán thì cho dù ở thời điểm nào cũng thường bị khó dễ đi cùng. 6. Thành. Chân thành, thành thật. Thành có thể dưỡng tính. Chân thành là nguyên tắc quan trọng nhất trong kết giao. Ai cũng muốn được người khác đối xử với mình một cách chân thành. Thế nên, khi bạn đối xử chân thành với người khác trước, thì bạn sẽ nhận được điều tương tự. Một người thành thật, trong sáng, thì khí chất sẽ đoan trang, đẹp đẽ, ánh mắt tỏa ra ánh sáng. 7. Cần. Cần mẫn, chăm chỉ. Cần có thể phát tài. Người xưa có câu, ông trời sẽ đền bù cho người cần cù. Ý rằng, một người siêng năng cần cù sẽ được ông trời giúp đỡ, bù đắp cho những thiệt thòi. Vì đâu, cùng là kiếm được tiền, nhưng có người chẳng mấy chốc tiêu sạch, lại có người biết cách cần kiệm duy trì tài chính ổn định. Đó là vì cần có thể phát tài, kiệm có thể lưu tài. 8. Khoan. Khoan dung độ lượng. Khoan dung có thể tụ khí. Một người hiểu được khoan dung thì lòng dạ cũng nhất định rộng lớn. Những người này luôn không so đo, tính toán chi ly, cũng sẽ không vì chiếm được chút lợi nhỏ mà vui mừng khôn xiết. Những người luôn tính toán chi ly thường sống rất mệt mỏi. Người xưa có câu, lùi một bước, biển rộng trời cao. Đôi khi, lùi một bước là chính là tiến lên một bước. Lùi một bước, nhường nhịn một bước, sẽ có nhiều bạn bè hơn. Biết đời vui ẩn giấu buồn, biết hân hoan đã vô thường một bên. Nguyện từ nay dứt lãng quên, sống đời tỉnh thức, thắp đèn tuệ tri. Rất nhiều khi, nỗi đau khổ của con người xuất phát từ nỗi sợ bị mất một điều gì đó, mất ai đó vốn đã rất quen thuộc với mình. Khi thực sự bị mất mát, họ chao đảo, mất luôn mục đích sống, rơi vào khổ đau, không cách nào chấp nhận được sự thật. Thực ra, không ai có thể mất những thứ mình không sở hữu. Cái gì đã thật sự thuộc về bạn
thì sẽ luôn luôn thuộc về bạn. Cái gì không thuộc về bạn thì dù bạn có cố gắng giữ chặt, gắn níu kéo thế nào thì nó vẫn sẽ cứ rời đi. Khi bạn nhận ra được những thứ bạn đang khăng khăng nhất định phải có, rồi sau đó dần bớt mưu cầu chúng, bớt phụ thuộc vào chúng, thì bạn sẽ dần tự do hơn, hạnh phúc hơn. Hãy cứ yêu thương chân thành nhất có thể, nhưng cũng đừng để sự an nhiên, hạnh phúc của chính mình phụ thuộc quá nhiều vào một ai đó. Rồi một ngày ta hiểu ra, thậm chí thân này chẳng phải ta. Mảnh tâm dính mắc làm đau khổ, nhẹ nhàng buông, sống thật bao la. Bạn phiền muộn là do tâm hay chấp nhất và chưa đủ rộng lượng. Bạn tức giận là vì muốn chung quanh thuận theo ý mình và lòng bạn chưa đủ bao dung. Bạn rầu rĩ là do suy nghĩ chưa đủ tích cực. Bạn lo nghĩ là do tâm trí chưa đủ thông dong. Bạn đau thương là tại chí chưa đủ kiên cường. Bạn đố kỵ là vì bạn chưa đủ ưu tú. Bạn tham muốn là vì chưa thấu hiểu vô thường. Mỗi một loại phiền não đều bắt nguồn từ chính ta. Mỗi khi chúng xuất hiện chính là cơ hội để ta quay về quan sát nội tâm, nhận ra khiếm khuyết của bản thân, rồi sau đó nỗ lực chuyển hóa. Cứ như thế, nhờ phiền não mà chúng ta hoàn thiện hơn mỗi ngày. Đôi khi nên cảm ơn buồn, vì buồn đích thực cội nguồn của sen. Đừng mong đời chẳng muộn phiền, mong ta đủ sức yếu hèn vượt qua. Tạ ơn giáo lý Phật Đà, giữa đời thuận nghịch vẫn là thông dong. Người thật tâm tu đạo thì không nên sợ gặp khốn cảnh, vì chính khốn khó mới có thể rèn luyện tâm tính, nâng cao tâm thức và giúp trí tuệ bạn tăng trưởng. Chân chính tu hành chính là tu ngay trong cuộc sống hàng ngày. Nếu bạn dùng tấm lòng rộng lượng dung nạp hết thảy, bao dung hết thảy, bạn sẽ không có việc gì là nghĩ không thông. Bạn sẽ xem hết thảy mọi người là người tốt, xem hết thảy sự tình, hoàn cảnh gặp phải đều là chuyện tốt. Đây không phải là những lý thuyết suông mà đã có thực tế chứng minh. Hãy nhớ kỹ câu nghiêm khắc đối với bản thân, rộng rãi đối với người khác. Tức là khi mình mắc lỗi sai thì hãy nghiêm khắc tự kiểm điểm. Khi người khác mắc lỗi sai thì mình đừng quá khắt khe trách cứ họ. Việc xử thế cũng như vậy. Hãy đối tốt với lãnh đạo, đồng nghiệp, cấp dưới và mọi người nói chung. Làm được như vậy thì hiềm hận giữa bạn và người tự nhiên theo tâm lượng của bạn mà ít đi. Chúng ta thường nói rằng quy luật của vũ trụ là bất biến. Nhiều người thường quên đi sự tĩnh tại. Đã vậy, còn cố hết sức làm tiêu hao chính mình mà không suy nghĩ xem nguồn gốc con người từ đâu mà đến. Chúng ta từ trạng thái tĩnh mà sinh ra, từ không không mà đến. Vì sao ta bận rộn cả ngày, đến đêm lại thấy buồn ngủ? Là vì con người cần trạng thái tĩnh, đầu óc không thể không nghỉ ngơi. Khi phải xử lý một chuyện phức tạp, khó khăn đến mức tưởng không giải quyết được, điều trước tiên ta cần làm là buông tâm xuống, tĩnh tại lại, không suy nghĩ gì hết. Lúc ấy, bỗng nhiên từ trong tư tưởng ta sẽ xuất ra một giải pháp khả thi. Đây chính là tác dụng của tĩnh. Nếu gặp việc quá khó, bạn càng suy nghĩ thì càng làm cho đầu óc bức bách thêm. Các dây thần kinh đều căng lên, cuối cùng bạn không chết cũng bị bệnh. Bỗng nhiên ta gặp lại mình giữa dòng hư thực bồng bềnh nhân gian. Như bình minh gặp hôn hoàng, như hoàng hôn chợt ngỡ ngàng bình minh. Có lẽ là hầu như ai cũng thích sống lâu và sống đẹp, nhưng làm sao đạt đến cuộc sống ấy? Muốn sống lâu và sống đẹp, ta cần thực tập hết lòng những điều sau đây. Giữ tâm bình thản trước những biến động của cuộc đời. Đừng khởi tâm sân hận đối với những chuyện bất như ý.
Đừng khởi tâm tham đắm đối với những gì của mình và cả những gì không phải của mình. Đừng khởi tâm não hại người và vật. Sống hết lòng và chân thật, mặc đời còn nhiều người dối trá. Sống tỉnh táo, không đua đòi, mặc người đời say mê bon chen. Ăn uống có điều độ, nhai nhuyễn, đừng lạm dụng những thực phẩm chứa nhiều hóa chất. Tránh nuông chiều thái quá những sở thích ăn uống kém lành mạnh. Mỗi ngày thực tập mỉm cười với trẻ thơ và những bông hoa. Đừng nghe, đừng nói những chuyện vô ích. Cố gắng làm những gì mình nghĩ là đúng nhất để có được tâm thái thoải mái khi làm và tránh tâm ân hận về sau. Khi những chuyện vui buồn trong quá khứ hiện về trong tâm trí ta, hãy thực tập mỉm cười với tất cả. Đừng so sánh mình với người, đừng so sánh gia đình mình với gia đình người, đừng so sánh đất nước của mình với đất nước khác. Vì sao? Vì trong đời này không ai giống ai, không gia đình nào giống gia đình nào, không xứ sở nào giống xứ sở nào. Thế nên ta không cần phải so sánh. Việc so sánh chỉ khiến tâm ta sinh mặc cảm hoặc đua đòi theo. Kết quả là ta sẽ mệt mỏi. Ta chỉ cần nghĩ tới những điều tốt đẹp và nỗ lực hiện thực hóa chúng dưới nhiều hình thức sống động khác nhau. Đừng để ý chuyện xấu của người khác, vì người ấy không phải là ta. Khi nghĩ đến điều xấu của người khác, thì điều xấu trong tâm ta sẽ có cơ hội khởi lên, làm cho tâm ta vẫn đục, làm cho nét mặt ta mất đi vẻ thánh thiện tươi vui. Hãy biết thực tập lắng nghe tâm trí, hơi thở của chính mình, biết cách học hỏi và thấu hiểu người khác. Thực tập thường xuyên những điều này sẽ giúp ta luôn nhớ rằng cần đối xử với người khác như cách ta muốn họ đối xử với ta. Đời người không phải là 100 năm, mà chỉ tồn tại trong từng hơi thở. Thế nên ta cần sống đẹp, sống hết lòng và thảnh thơi trong từng hơi thở, để mỗi hơi thở của ta đều có thể đưa ta đến đời sống cao thượng. Một đời người bị xem là lãng phí khi ta lãng phí ngay trong từng hơi thở của chính mình. Ta phải biết nuôi dưỡng ý thức sống cùng và sống với. Nếu không có ý thức này, ta sẽ bị cảm giác cô đơn đánh lừa, và ta sẽ bị chết đói ở trong cảm giác ấy. Ta đừng khởi tâm tranh giành với bất cứ ai trên cõi đời này, vì chẳng có ai là số một, cũng chẳng có ai là quan trọng cả. Số một và quan trọng chỉ là những ảo giác do ngã tưởng biến hiện mà thôi. Ta phải biết ở giữa đời không có ai xấu và tốt một cách quá đáng. Mọi sự xấu tốt trên đời đều sẽ tự thay đổi khi có cơ duyên. Rèn được suy nghĩ này thì ta sẽ không rơi vào cạm bẫy của sự hy vọng hoặc thất vọng thái quá. Ta thực tập để tự biết khả năng và giới hạn của mình trong lúc tiếp xử với mọi người và muôn vật, để khỏi mắc những lầm lỗi đáng tiếc, khiến về sau dẫn sinh tâm ân hận. Ta phải thực tập hành đầu tư những gì tốt đẹp vào tâm thức ta và vào trong cuộc sống của ta. Đó là hành đầu tư có ý nghĩa và lâu dài nhất. Trước khi bắt tay kinh doanh bất cứ lĩnh vực nào để kiếm tiền, ta cần biết đầu tư và kinh doanh những gì tốt đẹp trong tâm thức ta trước, khiến tâm hồn ta ngày càng phong phú, giàu có. Mỗi ngày khi mặt trời mọc và lặn, ta hãy thực tập nghĩ đến những gì tốt đẹp. Mỗi ngày ta hãy dành 1 giờ thực tập những việc khó nhằm nuôi dưỡng ý chí và nghị lực. Chính ý chí và nghị lực này sẽ giúp ta vượt qua những khó khăn và đạt được thành công. Đừng tự phong thánh bản thân, cũng đừng để ai phong thánh cho mình. Hãy biết tạo điều kiện cho những hạt giống thánh trong tâm mình biểu hiện ngay trong những hành động của mình mỗi ngày. Và cũng đừng quên giúp những hạt giống thánh nơi người khác cùng sinh khởi nhé. Đừng nói nhiều về đạo đức từ bi, mà hãy sống từ bi đạo đức ngay trong từng hành động của mình đối với mọi người và muôn vật. Cuộc sống lâu dài và đẹp nhất
là cuộc sống được nuôi dưỡng bởi tình yêu thương giản dị. Nợ nần trong cõi nhân gian, trả vay hoài chốn địa đàng lãng quên. Nghìn thu trả nợ ưu phiền, giá tràng quên nổi bình yên thuở nào. Có khi nào bạn thử một lần lắng động ngồi quan sát thế gian, có thể bạn sẽ nhận ra dường như cuộc đời chẳng bao giờ ngưng biến động, như thể sống không ngừng vỗ bờ. Lắm khi những đợt sống phiền muộn, bất an nhiều hơn những đợt sống vui vẻ, bình yên. Có lẽ cũng vì thế mà có người cầm tờ báo rồi bảo không có tin tức gì tức là tin tốt. Nhưng có một điều rất lạ rằng ngay cả sống yên biển lặng, nhiều người vẫn không cho đó là hạnh phúc. Họ không thể ngồi không, nhất định phải khuấy lên những sóng gió não phiền để cảm thấy mình tồn tại, để được người khác quan tâm, chú ý. Lẽ nào tâm hồn con người nghèo nàn đến thế sao? Lẽ nào ta sống cả đời với cái bản ngã như của người hành khất, luôn đi tìm hạnh phúc từ khổ đau, rồi lại trở thành nạn nhân của chính bản ngã ấy ư? Một trong những bí quyết để sống trong bình an, hạnh phúc chính là biết cách đơn giản hóa những vấn đề phức tạp, biết an nhiên đón nhận mọi sự và tận hưởng trọn vẹn mỗi phút giây bình yên, vui vẻ trong đời, ngay bây giờ và tại đây. Cứ đơn giản những vấn đề phức tạp, cuộc sống này thư thái nhẹ nhàng hơn. Đừng phức tạp những vấn đề đơn giản, hồn thơ ngây nào nhuốm chuyện đau buồn. Mưa rồi nắng, nắng mưa đời vẫn vậy, tại lòng mình sống dậy mới đau thương. Nhìn vạn sự cuốn theo dòng trôi chảy, kìa vô ưu vẫn đẹp giữa vô thường. Có bao giờ trong cuộc đời bạn tự hỏi, ta là ai vậy nhỉ? Ta có phải là cái tên này không? Không phải, vì cái tên ta là do cha mẹ đặt cho, thường sẽ theo ta cả đời. Hay ta là thân xác này, nhưng thân xác này rồi sẽ không ra khỏi vòng sinh lão bệnh tử, sẽ có ngày về chốn viễn phương. Ta là ai mà giữa chốn hồng trần này cứ mãi miết bon chen, toan tính, tất bật hơn, thua, khổ ải, trầm luân. Thử hỏi một lần ta là ai, mà sao mộng mãi giữa đêm dài. Đêm dài quên ngủ trong sinh tử, thử hỏi một lần ta là ai. Kinh Phật có ghi lại rằng, khi Đức Phật đản sanh, người đã chỉ lên trời rồi chỉ xuống đất, nói: thiên thượng, thiên hạ, duy ngã độc tôn. Nghĩa là trên trời dưới trời chỉ có ta là tôn quý. Đó là cái ta của đất trời vũ trụ. Đức Phật muốn gợi ý rằng ta tìm thấy ta trong khắp đất trời. Ta có mặt trong cây cỏ hoa lá, trong con cá dưới sông, trong con chim trên trời. Vạn vật trong trời đất đều có một phần xương thịt của ta. Vậy có phải ta xé một cái lá, bẻ một nhành hoa, phá một cánh rừng, bắn một con chim là ta đang tự hủy hoại chính mình chăng? Có phải ta giận một người, đánh nhau với một người, hận thù một người là ta đang tự hủy hoại chính mình chăng? Vì vậy, ta nên yêu thương, sẻ chia, hy sinh và phụng sự cuộc đời. Nên sống vì mỗi nhành hoa, ngọn cỏ, con người quanh ta. Đây chính là vô ngã. Vô ngã không phải là không có cái ta, mà là cái ta chan hòa trong bản thể vô lượng của vũ trụ này. Còn bản ngã chính là sống cho riêng mình, là đánh mất chính mình, đánh mất cả cái ta chân thật. Chiều lên núi nằm im trên mỏm đá, nghe chim ngàn tréo gọi vết tiền thân. Văng vẳng tiếng lâm tuyền trong gió hạ, ta là ai, lạc lối giữa dương trần. Thỉnh thoảng ta hay suy nghĩ về cái chết và sự mong manh của đời người, như một người vừa trải qua một cơn thập tử nhất sinh. Những suy nghĩ đó sẽ tiếp thêm cho ta sức mạnh
để dám bứt mình khỏi những điều phù phiếm. Nếu chỉ còn một ngày để sống, liệu ta có còn bon chen, hối hả, giành giật với đời, với người? Liệu ta có còn tỏ ra trì trệ, lười biếng, hời hợt với bản thân? Liệu ta có còn vô tâm, vô cảm, toan tính với những người xung quanh? Liệu ta có còn buông thả tâm mình theo những thú vui vô nghĩa? Có còn giữ trong lòng những hận thù, oán ghét, những hành động xấu ác? Liệu ta có còn thốt ra những lời nói, làm những hành động làm tổn thương người khác? Hay ta chỉ muốn một sớm mai bình yên, ngồi dưới hiên nhà, muốn ăn một bữa cơm đạm bạc với gia đình, muốn nhìn kỹ ánh mắt của những đứa con thơ, nhìn kỹ nét tần tảo, chịu thương chịu khó của cha mẹ, muốn nói điều gì đó để làm người thương vui lòng? Khi đối diện với cái chết, ngay cả những dòng máu thật lạnh, những trái tim thật băng giá cũng sẽ nồng ấm lại. Khi đối diện với cái chết, những được, mất, hơn, thua, những tham vọng vật chất, những hận thù sâu đậm đều không còn đáng kể nữa, đều sẽ mờ phai đi, nhẹ tên. Khi không còn thời gian để chọn nhiều hơn, người ta tự khắc biết chọn thứ đáng quý nhất. Họ sẽ chọn suy nghĩ yêu thương thiện lành. Họ sẽ chọn sống chân thành, tử tế với người. Họ sẽ chọn việc ý nghĩa để làm. Họ sẽ chọn lời dễ thương để nói. Họ sẽ chọn ánh mắt hiền để nhìn cuộc đời. Họ sẽ chọn đôi tay ấm để nắm lấy tay người khác. Họ sẽ chọn bước nhẹ đôi chân để tránh làm tổn thương những nơi mình đã đi qua. Và họ sẽ chọn hơi thở nhẹ nhàng, định tĩnh để lắng nghe cuộc sống nhiều hơn. Biết là vậy, nhưng sao ta cứ mãi không chịu làm chủ được mình, cứ bị những điều bất thiện, những danh, lợi, thiệt hơn trong cuộc đời cuốn đi. Những lúc như vậy, xin ta hãy luôn nhớ, cách để có thể thương được mọi thứ trong cuộc sống đầy khắc nghiệt này chính là nghĩ rằng mọi thứ rồi sẽ mất đi. Thật vậy, mọi thứ rồi sẽ mất đi. Mỗi sớm mai thức giấc, hãy sống như thể hôm nay là ngày cuối cùng trong đời. Suy nghĩ này sẽ thôi thúc ta biết nhìn đời bằng đôi mắt yêu thương, biết sống với lòng biết ơn và nỗ lực hết mình. Bởi ta không biết mình có còn cơ hội để nói lời cảm ơn, nói lời xin lỗi hoặc làm những việc mình rất muốn làm nữa hay không. Nếu sớm mai ta còn có thể nhìn thấy ánh mặt trời, hãy nhớ cảm tạ cuộc sống này bằng trọn vẹn trái tim. Người ta thích làm tù nhân quá khứ, rồi ưng làm đạo diễn ở tương lai. Giữa huyên náo có ai ngồi vô sự, sống bây giờ trọn vẹn với hôm nay. Nếu tôi được sống thêm lần nữa, sẽ về ngồi lắng đọng giữa chiều quê. Bên sông nhỏ trôi qua làng tĩnh lặng, soi bóng mình nghe lúa hát ven đê. Nếu tôi được sống thêm lần nữa, với bạn hiền cùng dạo phố sau mưa, tìm một chỗ bên dòng đời vội vã, ngắm chiều rơi, đồng vọng tiếng chuông chùa. Nếu có thể, xin thuyền đời trôi ngược, chở tôi về thắm lại buổi hoa niên. Sống hiện tại thông dong không ràng buộc, không thả mồi bắt bóng để truân chuyên. Giá như được sống thêm lần nữa, sẽ mỉm cười chấp nhận nỗi đau riêng, lưng cúi xuống bên những đời bất hạnh, mắt tình thương mong xóa dịu ưu phiền. Nếu có thể, xin bắt đầu sống lại, thôi tháng ngày rồ dại chuốt ăn năn. Dẫu biết kiếp nhân sinh là hữu hạn, lòng tôi còn chan chứa tận nghìn năm. Xin sự sống cho tôi lần cơ hội, để tâm tình mở lối biết khoan dung, nhìn nhận thế không vội vàng kết tội, hiểu và thương mong trải đến vô cùng. Khi một người đàn ông biết mình sắp chết, ông ta thấy Thượng Đế tới gần mình, tay xách một chiếc vali. "Này ngươi, đã đến lúc phải đi rồi."
Sao lại sớm vậy ngài? Tôi còn nhiều kế hoạch chưa thực hiện. Ta xin lỗi, nhưng đã đến lúc. Dạ, ngài mang gì trong vali vậy? Đồ đạc cá nhân của ngươi. Đồ đạc của tôi à? Ý ngài muốn nói là quần áo, tiền bạc của tôi? Những thứ đó chưa bao giờ thuộc về ngươi. Chúng thuộc về trái đất. Có phải ký ức của tôi không? Không, cái đó thuộc về thời gian. Người đàn ông lại tiếp tục hỏi Thượng Đế. Có phải tài năng của tôi không? Không, chúng thuộc về hoàn cảnh. Có phải là bạn bè và gia đình tôi không? Không, họ thuộc về con đường ngươi đã qua. Có phải vợ con tôi không? Không, họ thuộc về trái tim ngươi. Vậy hẳn là thân xác tôi đây. Không, nó thuộc về cát bụi. Vậy chắc chắn là hồn tôi. Ngươi hoàn toàn sai lầm, buồn thay. Hồn ngươi thuộc về ta. Người đàn ông nước mắt đầm đìa và đầy vẻ sợ hãi. Ông ta nhận cái vali từ tay Thượng Đế và mở ra. Trống không. Cõi lòng tan nát, nước mắt lăn dài. Ông hỏi Thượng Đế, tôi không có gì ư? Thượng Đế đáp, đúng vậy, ngươi không có gì cả. Vậy ư? Vậy cuối cùng tôi có được gì? Khoảnh khắc. Mỗi khoảnh khắc trôi qua là của ngươi. Cuộc đời là một chuỗi tập hợp những khoảnh khắc. Cho nên hãy sống, hãy yêu, hãy tận hưởng cuộc đời này khi còn có thể. Hãy tận hưởng và sống trọn vẹn với từng khoảnh khắc, ngay tại thời điểm này và ngay tại đây. Khi một người được hỏi rằng hạnh phúc là gì, thì người đó đã trả lời, hạnh phúc có nghĩa là những gì hoàn hảo trong cuộc sống đã được đủ đầy, đã được lấp đầy và đã được tìm thấy. Nhiều người luôn muốn trở nên hoàn hảo hơn và nghĩ rằng sự hoàn hảo sẽ đem lại hạnh phúc. Nhưng sự thật là ta vẫn có thể hạnh phúc dù không hoàn hảo. Chuyện kể rằng ngày xưa có một hình tròn rất tự hào về thân hình hoàn hảo đến từng mm của mình. Một sáng nọ thức dậy, nó bỗng giật mình khi thấy mình đã mất một góc lớn hình tam giác. Quá buồn bực, hình tròn quyết định khăn gói lên đường đi tìm mảnh vỡ đã bị mất. Vì không còn hoàn hảo nữa nên nó lăn rất chậm chạp. Trên hành trình của mình, từ chỗ buồn bã vì mình không còn hoàn hảo, nó dần chuyển sang khoan khoái, đón ánh nắng ấm áp, lắng nghe tiếng chim hót trên những cành cây. Nó ngợi khen những bông hoa đang khoe sắc tỏa hương bên vệ đường. Nó thủ thỉ tâm tình cùng sâu bọ. Nó đã được thấy rất nhiều chuyện hay ho. Nó đã tìm được rất nhiều mảnh vỡ, nhưng chưa có mảnh nào thật sự vừa vặn với nó cả. Thế là nó lại tiếp tục đi tìm. Trải qua nhiều ngày, nhiều tháng, một ngày kia, vòng tròn tìm được một mảnh ghép hoàn toàn vừa khít với mình. Nó sướng rung. Bây giờ nó lại hoàn hảo như xưa rồi. Nó ghép mảnh vỡ kia vào rồi lăn đi. Nhưng ơ kìa, sao nó lăn nhanh thế? Nhanh đến nỗi các bông hoa bên đường nhòe đi trong mắt nó. Tiếng chuyện trò của sâu bọ bị bạt đi trong gió. Vòng tròn nhận ra thế giới xung quanh nó đã trở nên khác hẳn khi nó lăn quá nhanh. Nó bèn dừng lại, đặt mảnh vỡ bên đường, rồi tiếp tục chậm chậm lăn đi với thân hình không còn hoàn hảo. Bài học mà hình tròn này tặng cho tất cả chúng ta chính là ta không cần phải trở nên hoàn hảo mới cảm thấy hạnh phúc. Bởi nếu thứ bạn cần là tiền, thì tất cả những gì bạn nhận được chỉ là tiền, không hơn. Còn hạnh phúc lại là một cảm nhận hoàn toàn chủ quan, được thể hiện qua sự hài lòng với cuộc sống, cách bạn cảm nhận về mọi thứ xung quanh, sự thanh thản, bình yên trong tâm hồn, chứ không nhất thiết phải liên quan đến tiền bạc, vật chất. Đức Phật dạy rằng khổ nạn của con người thường bắt nguồn từ tham, sân, si. Vì vậy, để sống hạnh phúc, bạn nên buông bỏ bớt ham muốn của bản thân và chấp nhận sự bất toàn là một phần tất yếu của con người. Buông bỏ chính là biểu hiện của người có trí tuệ. Biết buông bỏ thì mới có thể hạnh phúc.
Nực cười dạo ấy ai vua, nhón chân cao để hơn thua sự đời. Đâu hay kiếp sống tuyệt vời, vi vu tiếng sáo bên trời mặc nhiên. Covey Diacolo đã từng nói rằng yêu thương bản thân cũng đẹp như một mối tình. Điều đó dạy ta biết cười vào những khuyết điểm cũng như những thói quen kỳ quặc của mình. Điều đó dạy ta biết quý trọng mọi đức tính của mình: tự tin, xuẩn ngốc, ngại ngùng, quyến rũ, xấu xí, nóng nảy, khác thường và mọi thứ khác. Điều đó ghi nhận rằng bạn là duy nhất và bạn xứng đáng thể hiện con người tốt nhất của mình cho mọi người thấy. Yêu thương bản thân là hạnh phúc với cuộc sống và hiểu rằng lúc này đây bạn đẹp đơn giản chỉ vì bạn là chính bạn. Hãy là người dẫn đường cho hành trình của bạn. Nghĩ tôi có thể thường xuyên hơn. Bước từng bước nhỏ về hướng cuộc đời bạn muốn sống. Biết ơn những gì mình đang có, thôi không nghĩ về những thứ mình không có. Hãy chia sẻ lòng yêu thương một cách chân thành và hào phóng. Chia tay một số người và chào đón nhiều người khác. Đừng đứng núi này trong núi nọ. Biết dấn thân mạo hiểm hơn, nhanh chóng và thường xuyên vượt ra khỏi ranh giới của vùng an toàn để có một cuộc sống trọn vẹn hơn. Nếu như bạn nhận thấy rằng tử tế với người khác chẳng đem lại gì cho mình ngoài việc bị chối bỏ hoặc tổn thương, thì hãy đừng để kiểu suy nghĩ như vậy làm bạn thay đổi con người thật sự của mình. Nếu bạn là người chín chắn và làm những điều tốt đẹp, đừng dừng lại chỉ vì người khác không nhìn ra được sự tử tế nơi bạn. Cách họ phản ứng hoặc họ không đáp lại là chuyện của họ, không phải của bạn. Bạn đừng thay đổi. Chính họ mới cần sự đổi thay. Hãy giữ con người tử tế bên trong bạn. Cứ thử gieo ai những muộn phiền, chân về nghiêng bước dạ không yên. Xốn sang như mắt vừa vương bụi, biết nỗi buồn kia ta nhận riêng. Hãy thử trao ai chút dịu dàng, hạ nồng sao ngỡ lúc thu sang. Mắt từ đưa khắp trong trần thế, ấm áp thay nghìn tiếng hỏi han. Nhắm mắt một lần để lắng nghe, nghe niềm đau trải khắp sơn khê. Nhiệm màu giọt lệ thành mây khói, đời đẹp từ khi sống vỗ về. Cứ thử ngồi gần bên cạnh nhau, cùng khâu vá lại những cơn đau. Có khi xa cách vì câm lặng, lắm lúc ngôn lời chia hố sâu. Hãy thử cho nhau những nụ cười, đất trời như mở lượng đầy vơi. Khi thương và hiểu tràn muôn lối, cõi sống địa đàng vui khắp nơi. Trong Kinh A Hàm, Đức Phật dạy, người làm thiện cũng giống như mặt trăng, người làm ác cũng giống như mặt trăng. Vì sao vậy? Vì người làm thiện giống mặt trăng từ mùng 1 đến rằm, ngày càng sáng tỏ thêm lên. Còn người làm ác giống như mặt trăng từ ngày rằm đến đêm 30, ngày càng khuất lụi dần vào bóng tối. Ai mang thân người tức đều có phước phần nhất định, giống một mặt trăng đang sáng với phước đức tương ứng có được. Nếu ta không biết vun bồi thêm phước đức ấy mà lại tạo thêm bao nhiêu nghiệp không tốt, thì ta sẽ như mặt trăng từ ngày rằm đến đêm 30, lụi dần vào bóng tối. Như vậy thật đáng buồn phải không? Còn nếu ta biết nâng niu trân quý mặt trăng đang sáng của mình, làm cho phước lành của mình ngày càng tăng trưởng, thì ta sẽ giống như mặt trăng từ mùng 1 đến ngày rằm, ngày càng sáng tỏ hơn. Như vậy thật đáng quý phải không? Trả ai cái kiếp luân hồi, về nơi cố quận mà ngồi thông dong. Trả luôn mấy bận lưng còng, gá thân rồi tự đèo bồng nghiệp duyên. Trả bao tâm thức đảo điên, theo con sóng biển tan miền đại dương. Trả tình mấy bận tơ vương, dùng dằn lũy kiếp mù sương gập ghềnh. Liêu xiêu bóng trúc qua thềm, sông thời gian vẫn bồng bềnh lặng trôi. Còn gì sót lại trong tôi, thả theo mây trắng bên trời loãng tan.
trả ai cơn mộng trần gian, nghìn năm mở mắt mơ màng lối xưa. Bàn chân nhịp điệu mơ hồ, giữa thiên thu lại đứng chờ thiên thu. Trả trời đất thuở âm u, trả luôn nhịp vọng lời ru mẹ hiền. Tấm thân sinh tử ưu phiền, kiếp tầm mấy độ oan khiên tự ràng. Trả rừng thu ngọn lá vàng, trả thơ cho bút, trả đàn cho dây. Tôi về mặt mũi xưa nay, vạn duyên hoàn lại chốn này vạn duyên. Trong cuộc đời, ai cũng nhiều lần lâm vào tình huống ngoài ý muốn, ngoài tầm kiểm soát. Bệnh vô phương cứu chữa, nỗi đau và cái chết. Đôi khi chúng ta tự hỏi, tại sao những điều tệ hại như thế lại xảy đến với người tốt? Tại sao căn bệnh chết người lại gõ cửa người này, trong khi người kia sống vui vẻ và hạnh phúc? Nói đơn giản, tại sao những điều tệ hại lại xảy đến? Gần đây tôi đọc được một ví dụ minh họa về suy nghĩ tích cực, và tôi tìm được câu trả lời cho câu hỏi trên. Sự ra đi do căn bệnh hiểm nghèo của vận động viên Arthur Ashe chính là câu trả lời thật giản đơn. Arthur Ashe, vận động viên quần vợt huyền thoại, mất vì căn bệnh AIDS do truyền máu từ cuộc phẫu thuật tim năm 1983. Anh nhận được rất nhiều thư của người hâm mộ trên toàn thế giới. Một trong những lá thư có nội dung như sau: tại sao Chúa lại chọn anh phải chịu một căn bệnh quái ác như vậy? Và đây là câu trả lời của Arthur Ashe. Trên thế giới, 50 triệu trẻ em bắt đầu chơi quần vợt, 5 triệu người tập chơi quần vợt, 500.000 người theo học chuyên nghiệp, 50.000 người tham gia các giải quần vợt, 5.000 người giành được chiến thắng, 50 người vào được giải Wimbledon, 4 người vào bán kết, 2 người vào chung kết. Khi tôi nâng chiếc cúp, tôi không bao giờ hỏi Chúa, sao lại chọn tôi? Why me? Và hôm nay trong đau đớn, tôi cũng sẽ không hỏi Chúa, sao lại chọn tôi? Hạnh phúc khiến bạn ngọt ngào, thử thách khiến bạn mạnh mẽ, khổ đau khiến bạn nhân ái. 2 ngày trước khi tôi bước qua tuổi 30, tôi thấy lo lắng khi bước qua một chặng đường 10 năm mới mẻ của cuộc đời, và sợ rằng những năm tuyệt đẹp nhất đã ở sau lưng. Thói quen hàng ngày của tôi là tới phòng tập thể dục trước khi đi làm. Sáng nào tôi cũng thấy một người đàn ông khoảng hơn 70 tuổi dáng chuẩn ở phòng tập. Một sáng nọ khi tôi chào ông nhận thấy tôi thiếu hẳn sức sống và hỏi ngay có gì bất ổn với tôi. Tôi bảo là tôi cảm thấy lo lắng khi bước sang tuổi 30. Tôi băn khoăn không biết mình sẽ cảm thấy ra sao khi nhìn lại quãng đời đã qua lúc tôi bằng ông bây giờ. Nên tôi hỏi ông, giai đoạn đẹp nhất của cuộc đời là khi nào? Không chút ngần ngại, ông đáp, đây là câu trả lời hơi chút triết lý của tôi đối với câu hỏi cũng mang tính chất triết lý của cậu. Khi còn nhỏ, tôi sống ở Úc. Lúc đó tôi được ba mẹ chăm sóc và nuôi dưỡng. Đó chính là giai đoạn đẹp nhất cuộc đời tôi. Khi tôi bắt đầu đi học và học được nhiều điều tôi biết hôm nay, đó chính là giai đoạn đẹp nhất cuộc đời tôi. Khi tôi nhận được việc làm đầu tiên và nhận trách nhiệm, được trả lương vì sức lực của mình, đó chính là giai đoạn đẹp nhất cuộc đời tôi. Khi tôi gặp bà xã và yêu bà ấy, đó chính là giai đoạn đẹp nhất cuộc đời tôi. Khi chúng tôi đến Canada và bắt đầu cuộc sống gia đình, đó chính là giai đoạn đẹp nhất cuộc đời tôi. Khi tôi trở thành một ông bố trẻ, nhìn các con khôn lớn mỗi ngày, đó chính là giai đoạn đẹp nhất cuộc đời tôi. Và bây giờ, tôi 79 tuổi, tôi có sức khỏe, tôi cảm thấy bình yên và hạnh phúc vẹn nguyên với người vợ như lần đầu gặp gỡ. Đó chính là giai đoạn đẹp nhất cuộc đời tôi. Sống mỗi ngày như thể đó là ngày cuối cùng của cuộc đời bạn là một lời khuyên ai cũng biết. Nhưng thật sự, ai đủ sức làm điều đó chứ? Sẽ ra sao nếu trời mưa hay khi bạn buồn? Lời khuyên này sẽ không thực tế. Tốt hơn hết là hãy sống tốt và can đảm và mạnh mẽ và tạo ra sự khác biệt, chính xác, không phải để thay đổi thế giới, mà một chút xung quanh bạn. Nuôi dưỡng tình bạn, trung thành với nguyên tắc của mình và sống đầy đam mê và trọn vẹn và tử tế. Trải nghiệm những điều mới mẻ,
yêu và được yêu nếu bạn có cơ hội. Trận mưa lớn đêm qua làm tôi không ngủ được. Tôi êm ả bên bộ trà tàu cả tiếng đồng hồ. Có lẽ sau này tôi sẽ nhớ về khoảng thời gian tuổi trẻ của mình nhiều lắm. Tôi sẽ nhớ những gì đã làm cho tôi lớn lên. Ai quên, ai thương, ai giận hờn, như một thoáng thoi đưa trong nỗi nhớ nhung hoài niệm mà thôi. Đêm qua mộng lại thật gần, đừng lay tôi nhé, hồng trần mong manh. Bao hoài niệm, bao ký ức, tôi xúc động, bắt đầu nhận ra con đường cổ kính mình đang đi. Người ta nói quá nhiều về sự vô thường, về mong manh cuộc sống. Mong manh và vô thường là gì? Tôi chỉ xin là khách lữ, nằm khép mình ngủ một giấc an lành giữa mộng đời mong manh. Vâng, mong manh hay chênh vênh là những từ tôi rất thích. Tôi thích rong rêu của cái tàn dư, của mênh mông lơ lửng, của cái thuở chông chênh nặng hạt. Người về qua đỉnh phù vân, nghiêng vai trút gánh phong trần bỏ quên. Tôi đi hoang chập chờn trong tiếng hư không gọi bụi, bụi đường, và bỏ quên sương quế nguyệt một cách bạc tình. Một khi trút gánh đành quên tất cả. Có chăng tôi chỉ phụ một thời thơ dài, mà chính nỗi buồn ngày tháng không tên cuộn tròn thành khoảnh khắc chim bao. Học cách quên, tự mình sẽ buông bỏ mọi gánh nặng ưu phiền trên vết hằn thời gian. Đời sống đối tiếp chuỗi dài đời sống. Có những thứ hỗn tạp phù phiếm cần buông xuống đúng lúc, cũng có bao điều ngu ngơ cần nhặt lên đúng chỗ. Lắm khi chính tôi cũng sợ đánh mất sự quên, thế là tôi cố nhớ. Tôi có một khối óc, một trái tim. Bạn cũng có một khối óc, một trái tim. Trái tim là để thổn thức, để thương. Khối óc là để hiểu, để nhớ. Thương một người đã khó, mà hiểu người đó lại khó bội phần. Tôi suốt đời là kẻ đi tìm kiếm thao thức, là kẻ nhớ nhung cõi đời vô tận. Mỗi người xuất hiện, hiện hữu trong cuộc đời đều đem đến cho tôi một bài học gặp gỡ. Người tốt cho tôi niềm hân hoan, an yên, hạnh phúc. Người chưa tốt cho tôi kinh nghiệm trải đời. Dù đúng dù sai, tôi vẫn cảm ơn cuộc đời này như một mối lương duyên, một cuộc hạnh ngộ trùng phùng kiếp kiếp. Có khi nào trên đường đời tấp nập, ta vô tình không nhận ra nhau? Một số người theo đuổi hạnh phúc, trong khi số khác tự tay tạo dựng hạnh phúc của chính mình. Tôi vừa tốt nghiệp cao đẳng và đang trong quá trình tìm việc. Mặc dù đã gửi hồ sơ xin việc đến rất nhiều nơi, nhưng tôi vẫn chưa nhận được phản hồi như mong muốn. Công ty nào cũng đòi hỏi ứng viên phải có kinh nghiệm, nhưng sinh viên mới ra trường như tôi thì lấy đâu ra kinh nghiệm. Vì vậy, khi một cửa hàng dịch vụ gọi đến mời tôi nhận việc, tôi lập tức nhận lời. Trên đường đi làm mỗi sáng, tôi thường đi ngang qua vườn hoa của thành phố để ngắm nhìn những bông hoa còn ướt sương đêm. Một sáng nọ, tôi nảy ra ý định mua một bó hoa để tặng người đầu tiên mà tôi gặp khi bước vào cửa hàng mình làm việc. Tôi ghé vào một tiệm hoa rồi tự tay chọn hoa và giấy gói. Tôi cầm bó hoa xinh xắn được gói khéo léo và rời tiệm với cảm giác hồi hộp thú vị. Tôi không biết người đó là ai, nhưng tôi chắc rằng mình sẽ mang đến niềm vui bất ngờ cho họ. Rồi tôi hình dung nét mặt rạng rỡ của người đó khi nhận được bó hoa xinh tươi này, cùng lời chúc ngày mới tốt lành. Chỉ nghĩ đến đó thôi là lòng tôi đã tràn ngập niềm vui rồi, và dường như buổi sáng hôm ấy cũng đẹp hơn mọi ngày. Vừa bước vào chỗ làm, tôi gặp cô Kate, nhân viên lớn tuổi nhất công ty, đang đứng sắp xếp những món hàng treo trên quầy cho ngay ngắn. Cô có mái tóc bạch kim và gương mặt rất phúc hậu, và cô đã gắn bó với cửa hàng được 10 năm. Tôi trao cho cô bó hoa và mỉm cười nói: "Cháu tặng cô và chúc cô có một ngày vui vẻ." "Ôi, cảm ơn cháu nhiều lắm." Cô đáp lại với gương mặt rạng ngời niềm vui. "Hôm nay là kỷ niệm 30 năm ngày cưới của vợ chồng cô. Chú ấy đã qua đời cách đây 2 năm. Hồi còn sống, chú có thói quen mua hoa để tặng cô mừng kỷ niệm ngày cưới." Quả là một sự tình cờ thú vị. Tôi tự nhủ thầm và nhận ra ý nghĩa của việc mình vừa làm. Đôi khi,
Một hành động tử tế nhỏ bé có thể mang đến cho trái tim người khác niềm vui kỳ diệu đến mức chính bản thân ta cũng không ngờ tới. Chúng ta chỉ sống có một lần, không có cơ hội được sống lại lần thứ hai chính vào cuộc đời này. Lập kế hoạch cuộc đời mình rất quan trọng, nếu không bạn chỉ mãi trôi theo một dòng chảy mặc định. Khám phá bản thân, giá trị, nhu cầu của bạn và nơi bạn sẽ tìm được sự toại nguyện trong cuộc sống. Khám phá những ước mơ của bạn, suy nghĩ thật kỹ về những điều bạn muốn làm trong cuộc đời. Những chọn lựa làm nên cuộc đời bạn, tập trung vào những ước mơ quan trọng nhất. Đề ra những mục tiêu lớn, đặt ra những mục tiêu để đạt được giấc mơ của mình. Tạo ra thành công, lên kế hoạch để việc đạt mục tiêu trở thành một phần trong đời sống hàng ngày của bạn. Không nên mất thời gian để hối tiếc quá khứ một cách vô ích hoặc than phiền về những thay đổi khiến ta khó chịu. Vì thay đổi là sự tất yếu của cuộc sống. Sẽ luôn luôn có một tình huống, một hoàn cảnh nào đó trong đời mà chúng ta cần phải vượt qua. Luôn luôn, đó chỉ là một sự kiện trong đời. Chúng ta không thể kiểm soát được tất cả mọi thứ xảy ra trong cuộc sống, nhưng chúng ta có thể làm chủ được phản ứng của mình trước những gì xảy ra với thái độ của mình. Chúng ta có thể làm chủ được thái độ, chọn lựa và quyết định. Đừng làm mình bị tê liệt vì những nỗi đau người khác mang đến. Hiểu giá trị của mình. Bạn có sức mạnh bên trong để ngẩng cao đầu, vậy thì hãy làm điều đó đi. Hiểu rằng bạn không làm chủ được phản ứng của người khác, bạn chỉ làm chủ được hành động và phản ứng của mình. Hiểu rằng dù bạn có đau khổ thì bạn vẫn có khả năng kiểm soát cảm xúc để biến mọi thứ xung quanh theo cách bạn suy nghĩ. Trong cuộc sống, bạn có thể làm chủ được cách ứng xử, tinh thần, niềm tin, suy nghĩ, quyết định của mình. Nhớ, luôn luôn nhớ rằng điều này sẽ mang đến sự tự do cho bạn, được là chính mình để sống cuộc đời của chính mình. Không ai hoặc bạn không được để cho ai lấy mất những điều đó từ bạn. Đó là sức mạnh của bạn, đó là năng lực của bạn. Điều đó phụ thuộc vào bạn chứ không phải là một ai khác. Hãy sở hữu nó, làm chủ nó đi, làm chủ cuộc đời của mình đi. Và cũng đừng bao giờ thôi mơ, đừng bao giờ thôi tin, đừng bao giờ từ bỏ hy vọng. Dù khó khăn đến đâu, mọi thứ cũng chỉ là bề ngoài. Chúng ta đừng bao giờ để cho thử thách và nỗi đau, khó khăn và vật cản ngăn chúng ta không đạt được tiềm năng của mình, cũng như đừng để những điều đó làm ta nản lòng, mất hết hy vọng. Ai cũng có thể trốn chạy, điều đó quá ư dễ dàng. Đối diện khó khăn và giải quyết chúng, đó mới chính là điều khiến cho chúng ta mạnh mẽ. Bạn sẽ hiểu rằng mình đã quyết định đúng khi bạn thấy bình an trong lòng. Đừng nghe theo những gì người khác bảo bạn phải làm. Hãy bắt đầu lắng nghe trái tim mình. Chỉ có vài người trong đời thật lòng với bạn thôi, và bạn hãy là một trong số họ. Hãy lắng nghe tiếng nói con tim, tâm hồn của chính mình. Quá nhiều người đã nghe lời của người khác thay vì của chính họ. Tận sâu trong lòng, bạn hiểu được bạn muốn gì. Đừng để ai khác quyết định thay cho bạn, cho cuộc đời bạn. Hãy hứa với bản thân phải mạnh mẽ, để không có gì làm xáo động sự bình yên trong tâm hồn bạn. Hãy nhìn mặt tươi sáng của mọi vật và biến niềm lạc quan của bạn thành hiện thực. Hãy chỉ nghĩ về điều tốt đẹp nhất, phấn đấu cho điều tốt đẹp nhất và mong chờ điều tốt đẹp nhất. Hãy sống bằng niềm tin rằng cả thế giới sẽ luôn bên bạn khi bạn sống thật với những điều tốt đẹp nhất trong con người bạn. Hãy luôn là chính mình, luôn có thứ bạn có thể làm tốt hơn người khác. Hãy lắng nghe tiếng nói bên trong và can đảm nghe theo. Một lúc nào đó, bạn sẽ nhận ra rằng bạn đã làm quá nhiều cho ai đó, và điều tiếp theo là dừng lại. Hãy để họ tự lo liệu. Hãy bỏ đi, hãy rời khỏi. Không phải như thế nghĩa là bạn từ bỏ, cũng không phải bạn không cố gắng, mà điều đó có nghĩa là bạn phải định ra được giới hạn của sự kiên định và sự thất vọng. Điều gì thật sự của bạn cuối cùng cũng sẽ thuộc về bạn, và điều gì không thì dù bạn có cố gắng nhiều mấy đi nữa cũng sẽ không thuộc về bạn. Bạn chắc hẳn từng nghĩ rằng bước từng bước nhỏ thì trông có vẻ tầm thường. Sai. Bước từng bước nhỏ theo đúng hướng thì tốt hơn là đứng yên. Tiếp tục tiến tới và bạn sẽ vượt qua những chướng ngại vật mà đã từng đánh bại bạn trước đó. Cho dù bạn chưa thấy được hiệu quả ngay tức thì đừng vội bỏ cuộc. Bởi vì mỗi bước đi của bạn sẽ tiến về phía mục tiêu vẫn đang tác động đến bạn bằng những cách bạn không bao giờ tưởng tượng ra. Một cuộc đời ý nghĩa
không phải là giàu có, nổi tiếng, học hành cao và hoàn hảo. Một cuộc đời ý nghĩa là sống thật với bản thân, nhún nhường, chia sẻ bản thân và quan tâm tới mọi người. Chỉ khi đó chúng ta mới có thể sống một cuộc đời mãn nguyện, hạnh phúc và trọn vẹn. Cũng như vậy, sự bình an trong tâm hồn là một giá trị quan trọng. Bạn sẽ biết mình đang sống theo giá trị này bất cứ lúc nào bạn còn nhận ra rằng bạn được yêu thương, cho dù bạn có làm gì. Bất cứ lúc nào bạn còn cảm thấy mình phải biết tri ân những ân sủng của người khác đã dành cho bạn. Và bất cứ lúc nào bạn còn cảm nhận được tình yêu vô điều kiện của người khác. Hãy coi trọng niềm vui. Bạn sẽ biết rằng mình đang sống theo giá trị này bất cứ lúc nào bạn cảm thấy vui vẻ, đi làm mà tâm trạng vui vẻ như đi chơi, và bất cứ sáng nào bạn thức giấc mà lòng còn cảm thấy biết tri ân những ân sủng mà bạn đã nhận được, những cái đẹp quanh bạn và những con người trong đời sống của bạn. Hãy xem trọng sức khỏe. Bạn sẽ biết mình đang sống theo giá trị này bất cứ lúc nào bạn đối xử với thân thể của mình bằng một thái độ tôn trọng và mến yêu. Như Đức Dalai Lama đã nói rằng, tôi đoán rằng cốt lõi của vấn đề là chúng ta không biết ngày mai sẽ ra sao, và điều duy nhất chúng ta thật sự có là ngay lúc này đây. Vì vậy, đừng tức giận quá lâu. Học cách tha thứ, yêu hết lòng, tận hưởng niềm vui, sống theo cách bạn muốn. Đừng lo lắng rằng người khác không thích bạn. Vui với những người thích bạn. Mỗi ngày, hãy thức dậy với ý nghĩ rằng hôm nay tôi thật may mắn thấy mình còn được sống trong cuộc đời này. Tôi có một cuộc đời quý giá. Tôi sẽ không lãng phí nó. Tôi sẽ dùng toàn bộ năng lượng để phát triển bản thân, trải lòng với mọi người. Tôi sẽ nghĩ tốt về người khác. Tôi sẽ không nổi giận hay nghĩ xấu về người khác. Tôi sẽ giúp đỡ người khác hết sức mình. Ta không chọn được nơi mình sinh ra, nhưng ta có quyền được chọn cách mình sống. Đời chật chội khiến lòng ta sống hẹp. Đường quanh co nên nhân thế quanh co. Ngày nắng hạ biến ta thành sa mạc. Ngõ đau thương, hồn vô cảm ơ thờ. Tôi không đợi mong anh bao hoàn hảo, vì chính mình đã toàn vẹn gì đâu. Chỉ xin thắp trong trái tim hoài bão, sống trên đời ý nghĩa, biết thương nhau. Sẽ sai sót nếu nghĩ mình luôn đúng, và mọi người ai nấy cũng đều sai. Người biết sống, sống giữa nghìn khác biệt, vẫn nhìn nhau, thông cảm, biết quan hoài. Trong bóng tối, ta vẫn nhiều cố tật, chớm buông lời, liền nghĩ đến tự thân. Ai cũng có những niềm riêng bí mật, để cho yên thì khoảng cách thêm gần. Lòng như nắng trải đều không một phía, hồn như mưa, mưa khắp cả ngàn phương. Tình như gió, gió tỏa về muôn hướng. Sống như là không cố chấp yêu thương. Lần nọ, Đức Phật đi hành hương cùng với các đệ tử. Cuộc hành hương chỉ mới bắt đầu vài ngày. Họ đi ngang qua một hồ nước, và Đức Phật nói với đệ tử: Ta khát quá, hãy xuống hồ mang cho ta ít nước lên đây. Đệ tử xuống hồ và thấy người ta đang giặt áo quần ở trong hồ. Rồi một chiếc xe bò lội ngang qua hồ. Nước trở nên đục ngầu. Anh ta quay trở về và thưa với Đức Phật: Dạ, nước ở trong hồ bẩn lắm, con nghĩ là không uống được. Nửa giờ sau, Đức Phật lại kêu người đệ tử hồi nãy trở lại hồ để lấy nước. Người đệ tử ngoan ngoãn trở lại hồ. Lần này anh ta thấy nước hồ trong veo. Bùn đã lắng xuống, và nước bên trên có thể dùng để uống. Anh ta múc một ít mang về cho Đức Phật. Đức Phật nhìn vào ca nước, và rồi Ngài ngẩng đầu lên nói với đệ tử: Hãy xem vì sao nước trong như vậy. Con cứ để tự nhiên, và bùn sẽ tự nó lắng xuống. Rồi con sẽ có nước sạch. Tâm hồn con cũng như thế. Khi bị khuấy động, cứ để tự nhiên như thế. Chờ thêm ít thời gian, bùn sẽ tự lắng xuống. Con không cần bất cứ nỗ lực nào để làm nó lắng dịu cả. Nó sẽ tự lắng dịu. Đức Phật có nói: Sự an lạc trong tâm hồn là một quá trình không cần nỗ lực nào.
khi ta có được sự an lạc bên trong, điều đó sẽ tỏa ra bên ngoài. Nó sẽ lan tỏa quanh ta và nơi ta sống. Nửa đời người tôi hiểu được, vô thường ấy lẽ thường nhiên, và ta chỉ là chiếc lá trong rừng nhân loại vô biên. Nếu có một điều vĩnh cửu, thì đó chính là đổi thay. Đổi thay chẳng hề thay đổi, đành hanh tại thế gian này. Điều ta cho là hạnh phúc, nào phải cứ là bên nhau. Dẫu hai phương trời cách biệt, vẫn vui ý hợp tâm đầu. Không phụ thuộc vào năm tháng, mà đo sống ít hay nhiều, chính là cách mình đã sống, mỗi ngày tỉnh thức bao nhiêu. Nửa đời trầm tư hiểu được bản chất kiếp người lẻ loi, đã biết nhân sinh hữu hạn, lấp đầy vẫn thiếu mà thôi. Còn sống phủ thềm năm tháng, xóa nhòa cuốn nỗi niềm trôi. Chỉ cần nhận ra trầm tĩnh, đớn đau nào cũng phai phôi. Nửa đời người tôi học được tan hợp thăng trầm bởi duyên. Lúc muôn sự về chốn cũ, nhẹ nhàng đâu bận niềm riêng. Nửa đời người khi tỏ ngộ, phân trần đen trắng mà chi. Thế gian mỉm cười đối diện, sống với cõi lòng vô vi.